Lời nói của Phùng Thiệu Phong trong bữa tiệc sinh nhật Triệu Lệ Dĩnh thực sự xúc động thắp sáng màn ảnh, từ một vai phụ nhỏ cho đến cảnh khu lục gia chủy rực rỡ ánh đèn. Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh qua 56 bộ phim rằng lời chúc mừng sinh nhật trong giới giải trí không phải là mua được, mà là tự mình nỗ lực đạt được qua từng bộ phim. Ánh đèn sinh nhật lần thứ 40 của cô còn rực rỡ hơn cả pháo hoa năm 20 tuổi, đơn giản vì cô đã khắc ghi quyền lực vào đỉnh cao sự nghiệp diễn xuất của mình. 8 giờ tối ngày 16 tháng 10, làn gió chiều từ quận Lục Gia Chủy, Thượng Hải tràn ngập hương hoa mộc tê. Tôi đang chen chúc giữa đám đông trên phố đi bộ ven sông thì đột nhiên nghe thấy một tràng reo ho, bức tường rèm của một tòa nhà văn phòng bên kia sông bỗng chốc biến thành một màn hình khổng lồ. Chúc mừng sinh nhật Triệu Lệ Dĩnh, một nữ diễn viên Trung Quốc. 7 chữ mạ vàng lóe lên giữa những đám mây và bóng hình của nữ diễn viên huyền thoại Hoa Thiên Cốt được chiếu sáng bằng đèn neon lướt nhẹ trên mặt nước. Đây không phải là hiệu ứng đặc biệt của truyền hình mà là một buổi lễ sinh nhật thực sự diễn ra bên bờ sông Hoàng Phố. Quà tặng người lớn đòi hỏi kỹ năng để có được. Tiệc sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh không phải là sự ủng hộ của người hâm mộ mà là chứng nhận nữ hoàng, được đóng dấu bởi vốn liếng dưới ánh đèn neon của Lục Gia Chủy. Từ vô danh đến được công nhận trong ngành, cô đã tôi luyện nên sự tự tin như kim cương thông qua tác phẩm của mình. Đến khi Trương Nghệ Mưu bắt tay và Tôn Hồng Lỗi lặng lẽ khen ngợi tương lai đầy hứa hẹn của cô, danh tiếng đã lùi xa từ lâu, chỉ còn lại thực lực. Thôi nào, thế giới người lớn làm gì có ông già Noel, mọi món quà đều phải được giành lấy từ cuộc sống từng cú đấm một. Đặc biệt là trong ngành giải trí, một thế giới của danh vọng và tiền tài, bất kể bạn làm tốt đến đâu, bất kể thông cáo báo chí có phóng đại đến đâu, đôi khi sự phấn khích của ngày sinh nhật giống như một bản đồ chiến đấu thời gian thực tiết lộ tất cả các lá bài của bạn. Lấy ví dụ như sinh nhật gần đây của Triệu Lệ Dĩnh, rõ ràng đã để lộ lớp giấy dán cửa sổ này. Không có sự ồn ào náo động của những người hâm mộ thuê 2.000 máy bay không người lái để gõ chữ giúp cô trên bầu trời. Cũng không có một nửa ngành công nghiệp giải trí xếp hàng để tham gia các hoạt động xây dựng nhóm dưới Weibo của cô. Sự xuất hiện của cô là một điểm nhấn ấn tượng khác. Thương hiệu này không nói một lời mà trực tiếp đặt chỗ tại một số tòa nhà ở Lục Gia Chủy, có thể nhìn thấy sông Hoàng Phố và sử dụng đèn neon để phát đi phát lại bài hát chúc mừng sinh nhật Triệu Lệ Dĩnh. Tư thế này quá khoa trương đến nỗi họ gần như thêm một dòng chữ nhỏ vào cuối. Thưa nữ hoàng, chúng tôi xin bày tỏ lòng kính trọng tới người. Thành thật mà nói, cảnh này mang tính xã hội hơn nhiều so với sự ủng hộ mà người hâm mộ bỏ tiền ra mua. Người hâm mộ là tình yêu, họ giữ một trái tim chân thành, trong khi việc theo đuổi vốn là một báo cáo đánh giá giá trị rõ ràng. Sinh nhật có thể khiến những thương hiệu thông minh đó và 3 nền tảng phim ảnh và truyền hình lớn gửi lời chúc mừng ngay lập tức, thậm chí các phương tiện truyền thông chính thức cũng sẽ đích thân đến đóng dấu và chứng nhận cho bạn. Lượng thông tin đằng sau việc này là vô cùng lớn. Điều này có nghĩa là gì? Điều này cho thấy con thuyền của Triệu Lệ Dĩnh đã từ lâu ra khỏi vùng biển nông, giao thông, nơi thủy triều lên xuống có thể lật úp bất cứ lúc nào, và đã vững vàng neo đậu tại cảng nước sâu, thực lực. Khi nhìn thấy cảnh này, một câu nói của Phùng Thiệu Phong nhiều năm trước bỗng hiện lên trong đầu tôi. Lúc đó nghe qua, tôi cứ tưởng đó chỉ là một câu xã giao thông thường, nhưng giờ nghĩ lại, hóa ra đó chỉ là lời của một vị tiên tri. Anh ấy nói, làm thần tượng sẽ không kéo dài mãi mãi, công việc của bạn quan trọng hơn bất cứ điều gì khác. Mọi người sẽ nhìn bạn dưới một góc nhìn khác. Này, người lớn chia tay nhau thật nhẹ nhàng, chỉ bằng một câu, quy luật sinh tồn trong ngành giải trí được tóm tắt một cách nhẹ nhàng. Bạn có nhớ cô gái bị lãng quên trong đoàn thủy thủ và phải ngủ một mình trên một tảng đá vào đêm khuya không? Vào thời điểm đó, có lẽ bà không bao giờ có thể tưởng tượng được rằng có một ngày tên tuổi của bà sẽ sáng chói đến mức làm lu mờ cả dòng sông Hoàng Phố. Những ngày tháng vật lộn trong vũng lầy và thậm chí không thể chụp được một bức ảnh nào trên mặt. Không chỉ tôi luyện nên bản tính không chịu thua của anh, mà còn khắc sâu một loại tàn nhẫn vào xương tủy. Loại tàn ác này không phải là đánh nhau với người khác đến chết, mà là tự giết mình. Anh ta không xuất thân từ giới chuyên môn, lại có khuôn mặt tròn trịa, không được giới tư bản ưa chuộng. Nếu là người khác, chắc họ đã chấp nhận số phận từ lâu rồi. Nhưng còn cô ấy thì sao? Ông đã biến những cái gọi là nhược điểm này thành thương hiệu độc đáo của riêng mình. Từ Hoa Du Ký khiến cô trở nên nổi tiếng chỉ sau một đêm, cho đến Cuộc Chiến Giữa Hè, sau này giúp cô giành giải Kim Ưng và Phi Thiên cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất. Con đường mà Triệu Lệ Dĩnh đã đi thực sự khá rõ ràng và có phần đáng sợ. Trong khi những người cùng thời với bà, thuộc thế hệ sau 85, vẫn đang tranh giành thứ hạng và mưu đồ giành những khoản tiền thưởng nhỏ từ việc thổi phồng CP của họ, thì bà giống như một người thợ thủ công đang bận rộn xây nhà, xếp từng viên gạch vào sơ yếu lý lịch của mình. Giao thông đến rồi đi nhanh như sóng thần, nó có thể đưa bạn lên trời chỉ sau một đêm, nhưng cũng có thể đẩy bạn trở lại bãi biển chỉ trong tích tắc. Nhưng công trình thì khác, công trình là vương quốc bạn tự tay xây dựng, mỗi thành phố và ao hồ đều là nền tảng cho sự sống còn tương lai của bạn.
Biểu hiện trực tiếp nhất của sự tự tin này là liệu bạn có thể đứng thẳng khi đối mặt với những tên tuổi lớn thực sự trong vòng tròn hay không. Có một chi tiết đặc biệt thú vị tại đêm Weibo 2025. Trương Nghệ Mưu ngồi ở hàng ghế đầu quay đầu lại bắt tay Triệu Lệ Dĩnh ngồi ở hàng ghế sau. Hai người trò chuyện vài câu, đừng đánh giá thấp hành động này. Trong đấu trường Sura, nơi chỗ ngồi được sắp xếp theo địa vị, việc ai chủ động và ai thụ động là cả một vấn đề. Trương Nghệ Mưu sẵn sàng trao cho bạn bộ mặt này trước công chúng, hiệu quả hơn cả việc trao giải thưởng, đó là dấu ấn chấp thuận từ người ra quyết định cao nhất trong giới. Thú vị hơn nữa là những gì Tôn Hồng Lôi đã nói trong chương trình Tạp Kỹ. Anh ấy nói với Tôn Thiến, tôi biết hai người là bạn tốt của nhau, tôi đặc biệt mừng cho hai người. Trên bề mặt, câu nói này là đang khen ngợi Tôn Thiến, nhưng thực chất ẩn ý là có thể diễn cùng Triệu Lệ Dĩnh chứng tỏ cô có tương lai. Bạn thấy đấy, khi nói đến địa vị trên thế giới, đôi khi bạn thậm chí không cần phải tự mình hét lên, mọi người trong vòng tròn sẽ vội vàng chứng minh điều đó cho bạn. Màn trình diễn ánh sáng đêm đó chứa đựng những chi tiết mà chỉ những người hâm mộ lâu năm mới có thể cảm nhận được. Lúc 8:15 tối, ánh đèn đột nhiên mờ đi và hiệu ứng đặc biệt Suit of Heartbreak từ The Journey of Flower xuyên thủng bầu trời đêm, một cảnh quay đánh dấu sinh nhật lần thứ 28 của cô, khi cô giành cả giải thưởng khán giả bình chọn và giải nữ diễn viên được yêu thích nhất tại giải thưởng Kim Ưng. Lúc 3 giờ sáng sau lễ trao giải, cô đăng trên Weibo, món quà tuyệt vời nhất tôi nhận được hôm nay là cuối cùng cũng có người nhìn thấy vai phụ nhỏ bé vô danh của tôi. Lời tiên tri của Phùng Thiệu Phong được Triệu Lệ Dĩnh 40 tuổi viết xuống sông Hoàng Phố. Khi cả mạng đang tìm kiếm lời chúc mừng sinh nhật cho Phùng Thiệu Phong, tôi tình cờ đọc được bài phỏng vấn của anh vào năm 2019. Thần tượng không tồn tại lâu, tác phẩm mới là quan trọng. Lúc này, đứng bên bờ sông, nhìn bức tường rèm cuộn những câu thoại kinh điển của Minh Lan, Chuyện và Giọt Gội Giữa Hè, tôi chợt hiểu ra, đòn phản công của Triệu Lệ Dĩnh đó không phải là vẻ ngoài được tạo ra bởi lượng người xem, mà là sự tự tin được xây dựng bởi 56 tác phẩm. Bình luận của giới truyền thông chính thức vừa đau lòng vừa chân thực, trong khi một số ngôi sao dựa vào xu hướng tìm kiếm để duy trì sự hiện diện, Triệu Lệ Dĩnh đã dành cả thập kỷ qua để biến mình thành một bảo chứng rating. Khi cô chính thức được công bố là nữ chính trong bộ phim Thanh Minh Bên Sông, năm nay các bình luận tràn ngập màn hình không phải chị đẹp quá, mà là cuối cùng thì chị ấy cũng tham gia một bộ phim nghiêm túc. Sự chuyển mình từ thần tượng sang diễn viên này khiến sinh nhật lần thứ 40 của cô rực rỡ hơn cả pháo hoa mừng sinh nhật lần thứ 20. Trong một video trên Douyin đạt 80.000 lượt thích, người hâm mộ ngồi xổm bên bờ sông đã ghi lại khoảnh khắc sau khi chương trình ánh sáng kết thúc. Ekip của Triệu Lệ Dĩnh lặng lẽ trao toàn bộ hoa được cắm tại hiện trường cho cô lao công. Chi tiết này làm tôi nhớ đến hậu trường của cô tại lễ trao giải Phi Thiên năm ngoái, khi cô đề nghị giúp Ngô Việt, người đang đi giày cao gót, giữ váy. Trong khi một số ngôi sao hàng đầu vẫn đang tranh cãi về việc xe sinh nhật quá đắt đỏ, câu lạc bộ người hâm mộ của cô đã tuyên bố dự án từ thiện mừng sinh nhật năm nay sẽ tài trợ cho 100 thư viện tiểu học ở vùng nông thôn. Trên phố Quan Tiền ở Tô Châu, tôi tình cờ chứng kiến một buổi flash mob đèn sinh nhật tự phát do người hâm mộ tổ chức. Một cô gái trẻ sinh vào những năm 2000 giơ cao tấm biển đèn tự chế và nói: mẹ tôi là fan lâu năm của truyền thuyết Lục Trinh và giờ cả nhà tôi đều theo dõi bộ phim của bà ấy. Sự công nhận xuyên thế hệ này chính là lý do thực sự khiến Lục Gia Chủy sáng đèn không phải một màn trình diễn được đầu tư bài bản, mà là kết quả của việc khán giả bình chọn bằng điều khiển từ xa. Tất nhiên, chắc chắn sẽ có người cười nhạo và nói rằng chỉ là sinh nhật thôi mà, cần gì phải phân tích nhiều như vậy. Trong thời đại kinh tế của người hâm mộ, bất kỳ ai có tiền đều có thể tạo ra một khung cảnh xa hoa. Điều này đúng, nhưng khi áp dụng vào Triệu Lệ Dĩnh thì lại không có ý nghĩa. Khi lực lượng chính ăn mừng sinh nhật của bạn chuyển từ những người hâm mộ cuồng nhiệt sang những người có lý trí, bản chất của buổi lễ sẽ thay đổi hoàn toàn. Đây không còn chỉ là sự giải trí cho người hâm mộ nữa, mà là lễ đăng quang kép cho cả doanh nghiệp và ngành công nghiệp. Đây chính là ý nghĩa sâu xa nhất của câu nói của Phùng Thiệu Phong: mọi người sẽ nhìn bạn bằng con mắt khác nhau. Khi các tác phẩm của bạn lần lượt ra đời và cứng rắn như kim cương, tất cả những người từng nhìn bạn bằng cặp kính màu, dù là tư bản, cao cấp hay khán giả bình thường, đều sẽ vô thức tháo kính xuống, bắt đầu xem xét lại bạn và tính toán giá trị của bạn. Ngành công nghiệp giải trí luôn phát triển mạnh mẽ và luôn có những gương mặt trẻ trung và xinh đẹp hơn xuất hiện, nhưng những nhân vật thực sự có thể vượt qua thử thách của thời gian luôn là những nhân vật có thể được nhắc đến và thưởng thức nhiều lần. Triệu Lệ Dĩnh đã mất hơn 10 năm để chứng minh chân lý đơn giản và tàn khốc nhất này. Sự xa hoa trong ngày sinh nhật của cô chỉ là một bông hoa nở rộ từ gốc sau nhiều năm tích tụ, và gốc rễ đã bám rễ vào đất chính là câu trả lời cho tất cả những điều này.